Rồi hôm nay hai bạn nhỏ review cái gì cho các bạn xem đây? Mình có snack siêu to khổng lồ nè. Rồi nó bự dữ vậy. Bằng người mình luôn. Nào trời qua đo với Thì Dương coi. Ôi trời đất ơi, che luôn hết cả Thì Dương luôn các bạn à. Bằng mình luôn các bạn. Còn Thì Dương con có gì? Con có một bịch snack nhỏ nhưng nó có vỏ đó. Nó có nguyên một viên ớt, tức là nó rất là cay. Trời ơi có con tôm nữa kìa. Nhưng mà cha thấy cái bịch snack bự á, quá trời bự luôn, không biết là cái gì có bên trong nữa. Nên là bây giờ khui đi. Ok, bây giờ mình sẽ khui đi. Lấy cái kéo nha, để nó các bạn ơi, các bạn thấy video này hay hãy cho mình một nút đăng ký kênh và một like nha. Hồng Dương TV. Cắt để coi bên trong nó có gì. Mình thấy có nhiều gói nhỏ các bạn. Toàn là một gói màu xanh, không biết nó có nhiều vị không ta. Wow, các bạn nhìn nè. Mấy gói nha. Có mấy gói? 3 rồi nè. 6 gói lận. Thôi lấy ra luôn cho các bạn xem đi. Xin phép mình để ở dưới nha. Để cho mấy cái bịch này nha các bạn, mình sẽ để ở dưới. Wow. Trời ơi, quá trời. Ủa, mà 6 gói giống nhau luôn hả? Mình thấy trên mạng người ta có nhiều mật. Thôi kệ đi. Bây giờ mình chọn một bịch nha. Mình lấy bịch này đi. Cho 2 cây kéo nào. Wow. Ngoài ra mình mới đi mua nước nữa. Mình sẽ uống nước nha. Rồi xuống đi, mình xuống review cho các bạn xem. Thơm quá các bạn. Lấy cái đĩa nè. Lấy cho 2 cái đĩa. Wow, bây giờ mình đổ ra nhé. Thơm mùi rong biển á các bạn. Wow. Các bạn ơi, nó từng que vậy nè. Ngồi xuống đi. Wow, 6 bịch luôn. Wow, 6 bịch luôn. 6 bịch khoai tây nó sẽ đấu với lại bịch khoai tây tôm Oxy siêu cay của Thì Dương. Ui, bây giờ mình ăn thử nha các bạn. 6 bịch luôn. Dài quá các bạn. Thì Dương cũng ăn luôn đi. Cha cũng thử miếng luôn. Cha thử miếng. Vị rong biển mặn ngọt nè. Giòn quá các bạn. Rất giòn. Ngon quá. Vậy 6 bịch này không lỗ Con rồi. dơ cái bịch đó lên cho các bạn coi coi. Wow. Quá, vừa xanh rong biển. Một bịch to nhưng mà có 6 bịch nhỏ bên trong luôn. Mình thử miếng nữa kìa. Ngon quá. 6 bịch vậy mình chia sao ta? 6 bịch chị Hoa với mình ăn chung là bịch nó tính. 2 đứa mỗi đứa 2 bịch. Còn một bịch mình sẽ để cho cha mẹ. Ngon quá. Để xin miếng nữa. Ngon đi. Ăn nốt miếng này rồi mình qua bịch này ha. Anh ăn trong này đi. Cha ăn đúng không? Ngon quá. Ủa? Cha tưởng đâu mà trong cái bịch siêu to khổng lồ này nó có nhiều cái bịch nhỏ nhưng mà màu khác nhau chứ. Cái này có toàn là bịch giống nhau màu xanh hết luôn ta. Nhưng mà nó ngon á các bạn. Vậy là 6 bịch này không lỗ luôn á các bạn. Mình lấy miếng nữa các bạn à, ngon quá. Ăn ngon quá. Nước hả? Cho lấy nước nè. Bỏ 2 bịch này xuống đi. Bỏ mấy bịch này xuống một chút nha các bạn. Chờ một bịch thôi. Ly của Thì Dương màu nào? Dạ, ly của tao màu hồng á. Màu hồng hả? Nè, của Gia Hân nè, đưa cho em ly hồng. Đây của Thì Dương. Wow, mình uống C2 nha các bạn. Mình uống là bị đà nha. Cho mở giùm hả? Đây. Đúng quá đúng không? Dạ đúng. Mình có ly con gấu màu xanh dương luôn á các bạn. Thì có
gì? Đây của chị Hai nè. Con gấu nó màu nhưng mà hồng nó đẹp. Bây giờ mình đổ ra nha, vị đào. Đây là nam, đây là nữ. Ủa, bị Dương nhỏ mà uống cái chai bự vậy? Đổ nhiều đây đi. Mời các bạn uống nha. Rồi Trang khoai tây tiếp. Khoai tây ngon quá. Trời ơi, có vị đào ngon ghê. Bạn ơi nhìn một chai bự như vậy mà cái nước mà nó đỏ đỏ nè, không biết uống cái nào. Khoai tây ngon quá, có cắt bịch nữa đi, cắt bịch nữa ra. Ok. Trang cũng ăn nữa. Đây còn cái bịch kia nữa mà. Nó giống nhau mà. Chưa hết. Ủa, đổ hết chưa? Chưa có hết cái bịch mà mình À vậy con đổ cái bịch hết ra luôn, đổ ra. Ủa nhiều như vậy hả? Wow. Mình phải đem lên chuồng cho bạn mình ăn nữa chứ. Đổ ra vậy hết bịch đó luôn, coi nó nhiều dữ không? Wow. Wow, nhiều thiệt chứ. Nước này uống nó cứ ngon sao cái Cây này đầy rong biển luôn. Ngon quá. Bạn mình có thấy không? Chùm đào luôn. Quá là giòn. Ở này ăn ngon. Rồi, bây giờ mình sẽ chuyển qua cái bịch này nha. Ok. Dọn vô cái bịch. Thôi rồi chú ơi, cho lấy cái dĩa thì một cái dĩa cho. Xong rồi cái con bỏ vào cái dĩa cái phần mà tôm cay á, con bỏ qua cái dĩa ha. Rồi cho lấy dĩa cho chị Dương rồi đây nè. Dạ, cảm ơn cha. Ăn ngon đó nhưng mà chẹp tới bịch nhỏ của mình nha. Nhỏ mà nó có vỏ nha, có nhiều ớt lắm đó. Siêu cay á. Mùi ớt thơm quá à. Mùi ớt thơm. Ăn ớt hồi cay, cái mỏ để chói luôn nè chứ thơm. Wow. Đổ ra, kéo đổ không? Đổ hết dĩa luôn cũng được nữa nhưng mà kéo đổ ra ngoài. Rồi, dưới đây Hai phụ em đổ ra cho nó đầy dĩa luôn đi. Mình review cho các bạn xem. đó được rồi. Cũng đầy dĩa luôn rồi các bạn. Nó cũng đầy đó. Quá đã. Rồi Trang cái miếng khoai tây để cho nó đỡ cay. Ok. Mình cũng ăn thử à. Đầy bột ớt không trời. Cay lắm các bạn ơi. Ai uống nước vô? Cay hả? Uống nước của Hai Cay, không? cay nhưng mà con ăn được không? Không ăn được thì con ăn khoai tây, hay ăn cay được đó. Món này ngon nha các bạn nhưng mà hơi cay. Rồi Trang cũng thử miếng cay ra. Thử miếng nước của em mà nào. Trang người lớn mà Trang ăn cũng hơi cay cay á. Cái này cái bịch snack ôm cay của Thi Dương các bạn, nó hơi cay cay á. Nếu mà bạn nào cay không được á thì các bạn đừng mua loại này nghe các bạn. Mình vẫn thích loại này hơn tại loại này cay á chứ không. Mấy là mình chọn loại này rồi đó các bạn. Đúng rồi. Cái loại này nè, loại tôm cay này nè các bạn. Nó siêu cay lắm. Các bạn không quen là không nổi đâu. Nước của chị Hai mình nó có đậm vị mùi đào hơn một chút á các bạn. Còn nước của em mình á, nó có đậm vị chả các bạn. Đào thì nó hơi vẫn Không mà thích tính ăn ra cái này là hơn. cái vị khoai tây này vẫn ngon hơn nè. Cha ăn cha thấy cái vị khoai tây trong biển này ngon hơn. Con cũng thấy vậy. Ngon thì mà. Không biết là các bạn nhỏ thích loại nào ha? Trong hai loại này. Cái miếng nó giống như là khoai tây mà chia rồi đó các bạn. Nó còn Không. Cay thiệt luôn á. Chỉ có người lớn. là các bạn. Tại vì thấy nguyên một chén ớt là biết cái cay. Trong hai loại snack nè các bạn. Một loại là khoai tây trong biển rất là ngon, một gọi là snack tôm nhưng mà có ớt rất là cay các bạn. Các bạn thích loại nào thì các bạn nhớ bình luận bên dưới giúp cho kênh Hằng Nhiên TV nha. Các bạn ơi, loại này có mùi tôm luôn á các bạn. Loại này thì có mùi rong biển á, mình ăn mình thấy thơm lắm á các bạn. Ủa các bạn ơi, cho mình hỏi là các bạn uống nước này rồi bạn biết mình nó có tô màu lên mo được. Hãy vào lửa với
các bạn ha. Giòn quá, ngon quá. Các bạn ơi, các bạn thấy video này hay hãy cho mình một nút đăng ký kênh và một like nha. Bye bye.